Wow, kiểu đúng nghĩa là một cái trải nghiệm mà phải có một lần trong đời mọi người. Trong tập này, Khoai sẽ có một chiếc xe riêng và chuyên dụng để chúng ta cùng nhau đi vào khu hoang dã Masai Mara. Và nơi đây mình sẽ gặp được rất nhiều loài động vật khác nhau ở khoảng cách rất gần. Sau lưng Khoai là em sư tử, có một con báo đớm đang sát chỗ Khoai luôn. Cả một ngày dài lang thang trên những cánh đồng bao la rộng lớn cùng những loài thú dữ xung quanh, và Khoai đã may mắn chứng kiến được những cuộc săn mồi gây cấn và không kém phần khắc nghiệt của vùng đất Masai Mara nổi tiếng này. Đây đúng là một trải nghiệm mà cần phải có một lần trong đời. Nhưng mà bên cạnh đó nó cũng có những cái góc khuất nha mọi người. Và những góc khuất đó sẽ được tiết lộ ngay bây giờ. Mọi người nhớ coi tới cuối clip nha. Tại càng về cuối clip sẽ càng nhiều điều thú vị hơn nữa. Đặc biệt là ở cuối clip chúng ta sẽ còn được gặp bộ lạc Maasai dễ thương cùng với điệu nhảy cao vô cùng khác biệt. Để câu chuyện được kể trọn vẹn, video này Khoai có sử dụng thêm các tư liệu đã được mua bản quyền từ bên thứ ba. 2 giờ sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Và Khoai vừa mới thức dậy, Khoai thức dậy 1 tiếng đồng hồ trước và bây giờ là 6 giờ sáng, chúng ta sẽ cùng nhau đi vô khu bảo tồn hoang dã. Ôi Su mở cửa lỗi xíu rồi. Để cắm lại cho dễ. Oh, good morning. Phải đậy kỹ chứ không mấy cái con ấy nó xâm nhập cái lều của mình. Lúc nào thì chúng ta cũng phải đi chung với anh bảo vệ này để tránh sự tấn công của thú dữ. Anh có dắt con dao dài ở ngay hông quần á. Hy vọng là ngày hôm nay chúng ta sẽ có nhiều điều thú vị. 6 giờ sáng mà mọi người có thể nhìn thấy trời tối thui à. Không có một xíu ánh nắng mặt trời nào. Ở đây thì chắc là cỡ 7 giờ mặt trời mới mọc. Công nhận là hôm nay mình giỏi quá. Mình ngủ sớm, mình dậy sớm. Hello. Hello guys. Hi. Morning. Morning. Alright. Let's go. Bye bye. Khi mà chiếc xe này xuất phát á, đố mọi người cảm giác đầu tiên trong Khoai là gì? Đó chính là cảm giác ớn lạnh á. Tại vì buổi sáng tầm 5-6 giờ sáng bên này, nhiệt độ nó có 9-10 độ C à. Nó lạnh lắm luôn. Mà xung quanh mình tối thui, cũng không có nhiều người ở nữa. Mà cảm giác mình đang đi giữa cái khu vực mà người ta kêu nguy hiểm, có nhiều con thú săn mồi. Tự nhiên cũng sợ sợ. Last time in Africa. Yes, my first time in Africa. You come from? Yeah, Vietnamese. Yes. Mọi người sẽ thấy ở phía trước xe của chúng ta cũng sẽ có những chiếc xe khác. Người ta cũng dậy từ rất sớm để mà đi vào trong khu công viên hoang dã này và tiến vô trong cái cổng soát vé kia. $200 cho một người một ngày. Đi qua khu vực này mấy anh đó yêu cầu là mình phải tắt đèn xe, chỉ bật cái đèn khẩn cấp thôi, cho nên cái cảm giác cái đèn nó chớp chớp nhấp nháy giống như trong mấy cái phim kinh dị ghê. Mọi người sẽ thấy mấy anh gác cổng ở đây ai cũng có súng hết á. Và mấy anh đang Hello. Mà anh sẽ hỏi một vài thông tin từ anh tài xế, xong rồi sẽ cho phép mọi người đi qua cổng. Rồi, thẳng tiến đi vô trong trung tâm hoang dã. Wow. Cái cửa sổ này mọi người nó không có kiến, nó trống không à. Nó không có kiến mà cũng không có thanh sắt gì hết. Nó chỉ có cái rèm để mà kéo xuống thôi. Cho nên là ngồi đây cũng hồi hộp, lỡ mà gặp mấy con thú săn mồi á. Mình ngồi đây mình thấy cũng lo mọi người. Trước mắt chúng ta có mấy cái con ngựa dần. Mà sao tối hùi có thấy được gì đâu. Oh, it's a dark, I cannot see anything. Wow. Ôi, tụi nó đang đi bộ chậm chậm. Wow, nó băng qua đường, anh tắt đèn để cho Khoai có thể quan sát được cái con đó dễ hơn. Ok. Rồi, em đầu tiên, ngựa dần. Quá tối không thấy gì hết. Bây giờ cảm giác nó nhức cái đầu. Sao Khoai thấy sáng hôm nay ít xe đi vô trong công viên quá ta? Có vài chiếc à.
Giống như tự nhiên có một mình đi vậy. Em thấy nó vô nhưng mà nó tẻ ra nhiều hướng. Anh tắt đèn rồi. Quá trời kìa. Con gì vậy? Linh dương đầu bò. Wow. Quá trời linh dương đầu bò luôn mọi người, nhưng mà mình chỉ có thể thấy được mờ mờ thôi. Nhiều lắm. Quá trời luôn. Mà tối quá không thấy gì hết. Trời ơi trời. Bây giờ nó luôn anh. Ở trong công viên hoang dã Masai Mara này rất nổi tiếng với Big Five. Big Five có nghĩa là 5 loài thú lớn, gồm có sư tử, báo, voi, tê giác và mấy con trâu rừng. Cho nên là hôm nay mục tiêu của Khoai là sẽ nhìn thấy tối thiểu là được 5 em đó, cộng với là rất nhiều những cái loài linh dương và cái chuyến di cư của linh dương đầu bò. Sao Khoai nói cái từ linh dương đầu bò, Khoai lại bị lẹo lưỡi. Linh dương đầu bò nó sẽ di cư từ Tanzania lên tới cái khu Masai Mara này hàng năm vào tháng 7, tháng 8, 9, tháng 10. Và đó là một cái cuộc đại di cư. Nên hôm qua mình có nhìn thấy một vài con linh dương đầu bò lúc mà đi vô đây rồi. Và ngày hôm nay là một cái ngày chính thức mà Khoai mong là Khoai sẽ nhìn thấy được cái cuộc di cư khổng lồ đó. Phía trước chúng ta mọi người sẽ thấy có những cái đốm tròn tròn. Đố mọi người đó là gì? Đó chính là kinh khí cầu. Người ta sẽ ra đó để chuẩn bị bay lên. Khoai nhớ không lầm là 500 đô người đó, 10 mấy triệu người cho lần bay. Cảm giác rất là phê luôn mọi người. Trước mặt mình nguyên một cái đàn linh dương đầu bò mọi người. Và tụi nó đang bỏ chạy khi mà thấy xe. Wow. Mọi người có thể nghe tiếng kêu của tụi nó ụm. Công viên hoang dã Masai Mara chỉ là một phần nhỏ của nguyên một cái quần thể công viên hoang dã rộng lớn kéo dài từ Tanzania qua bên phía Kenya luôn mọi người. Lớn lắm, nó tới Khoai đọc Khoai nhớ không lầm là nó tới 30 mấy ngàn km vuông á mọi người. Một cái khu rất là rộng lớn và mấy con thú nó sẽ có cái thói quen là nó sẽ di cư từ cái khu Tanzania qua bên Kenya hàng năm. Nếu mà có dịp chắc là Khoai cũng sẽ tới Tanzania để mà xem. Con trâu bên đây. Anh nói là quay cái đó lại. Wow, mình thấy một con trâu nhỏ nhỏ, nguyên một cái điểm đen đen. Con trâu nó đứng từ sau một mình lặng lẽ. Sao nó sống có một mình nó vậy? Công viên hoang dã này có rất nhiều những loài thú và có hàng triệu những con thú hoang dã trong đây. Sở dĩ gọi là hoang dã là vì lắc quá. Là vì ở trong đây là người ta không có phải là cho ăn giống như trong safari đâu, mà mấy em sẽ được sống hoàn toàn tự nhiên, hoàn toàn giữ được những cái đặc tính tập tính tự nhiên của tụi nó, giống như những gì mà tụi nó sinh sống hàng ngàn, hàng triệu năm qua. Rồi, bên kia là gì mà ta tập trung đông ta? Ăn sáng hả ta? Chắc là địa điểm ăn sáng của chúng ta ở nơi đó. Khách sạn mà nơi Khoai ở, người ta có chuẩn bị cho Khoai mấy cái hộp cơm để lên xe rồi. I think something is over there. I think leopard. Leopard? Yeah, but I want to talk with ranger. Yes. You are not allowed to go inside the grass, so you must pay the ranger something. Ranger. This one, this guy. So we have to rent that to go into the bush to see You the... go to talk with them. They need something, and then you go cross the road. Yeah. You see every car go over there. 3,000 shilling? Yeah, 3,000 Kenya shilling. For how long? You go, and then you go inside the grass over there. Yeah, this one. Có thiệt không vậy? Chắc là phải có. Are you sure that there's a leopard in there? Let me talk with Yeah. If there's is, so we will pay. 3.000 shilling hả? Là cũng rẻ. 600.000 tiền Việt Nam. Đâu, sao đi? Xe này có mấy Trong đó có con báo đúng không? Thật lòng mà nói, khoản phát sinh này rất mờ ám và Khoai không nhận được bất kỳ thông tin nào trước, cũng như là hóa đơn hay biên lai. Lát nữa khi mà Khoai trả tiền, mọi người sẽ còn nhìn thấy nó kỳ cục hơn nữa.
Con báo đang nằm sau cái xe đó mọi người. Và chúng ta ơi kìa, nó lú lú ra kìa. Đã bị che lại rồi. Con báo kiểu nó kêu là trời ơi tao mệt quá, mới sáng sớm mà giờ tao mới nằm đây cái cả đống người bu lại ngắm tao. Kiểu tao chưa kịp đánh răng súc miệng, make up gì hết trơn trời mà có khán giả tới ngắm nhìn rồi. Từng đoàn kiểu thay phiên nhau vô chụp hình lia lịa, xong rồi quay phim lia lịa mọi người. Kiểu đang ngủ hoang ngoan không hiểu gì hết. Anh bắn ảnh kìa. Còn là xuống xịn không, mình xài máy cùi quá mình thấy Yeah, chúng ta đã tới. Báo ơi, em đợi anh xíu nữa, anh tới liền với em đây. Đừng có quay mặt đi. Wow, trời kìa. Hello, xin chào em. Hey, em đánh răng rửa mặt chưa? Qua với nó nè. Cái mặt của con báo giống như kiểu trời ơi đây là đâu, tôi là ai, tôi còn chưa kịp make up, đánh răng rửa mặt mới ngủ dậy mà quá trời người. Nó không có cái gì là ghê. Quá trời người đã tới đây để mà quay phim chụp hình tôi. Con báo nó giống như nó không, nó coi thường tất cả những con người xung quanh đây. Ví dụ bình thường nó thấy mình là mối nguy hại nó sẽ bỏ chạy đúng không? Không, nó sẽ đứng yên kìa. Tụi bay nhìn gì tao? Hình như bây giờ sẽ vòng ra để trả tiền nè mọi người. Trời ơi. Yes, okay. Thank you. du khách sẽ phải trả tiền bằng cách là bắn tiền qua số điện thoại của mấy anh đó và không hề có biên lai hay là hóa đơn thu tiền hay là cái cùi vé gì hết mọi người. Chỉ là nói miệng với nhau thôi. Thấy ai cũng phải dừng lại trả nè. Chắc là trả, nhưng mà sao chuyển khoản bằng số điện thoại ha. Số tiền mà chúng ta chuyển khoản cho mấy anh đó không có hóa đơn hay là không có chứng từ gì hết mọi người. Lion. Ôi, anh nói là thấy được sư tử mọi người. Đâu? Ê, nó đang chạy từ xa kìa. Cái màu của nó trùng với màu cỏ không thấy được. Đâu rồi, nó đang đùa giỡn với nhau kìa. Wow, ở xa xa mọi người có thể nhìn thấy được nguyên một cái đàn linh dương đầu bò. Trời, tụi nó đang đi phía sau đẹp quá nè. Còn phía trước là sư tử. Đang nguyên đàn linh dương đầu bò di chuyển luôn, đẹp quá. Hay quá mọi người. Khoảnh khắc thật là ôi, tự nhiên khoai rung tay. Không, hai con sư tử này hai con sư tử cái nha. Mình cứ tưởng nó là con đực nhưng không, đó là cái. Ủa, nó tha cái gì vậy? Nó đang ăn. Trời, ôi nó đang ăn thịt luôn mọi người. Sao đúng lúc quá vậy? Trời, nó đang đi tới gần mình luôn nè. Wow, nó đi tới gần chỗ khoai luôn nè. Sát bên luôn. Sát bên xe mình luôn. Mấy xe xung quanh ta chạy hết mọi người, quay xung quanh đi Xu. Ghê trời. Ủa? Rồi chạy mất tiêu rồi sao thấy được nữa? Kìa. Nó đang giành ăn với nhau. Su đang xài điện thoại để quay để đăng story mọi người, sống ảo. Thường mấy em sư tử này sẽ săn mồi vào ban đêm mọi người. Và khi mà tụi nó săn được mồi tụi sẽ ngồi ăn. Và bây giờ là mới sáng sớm. Chắc là đây là một cái bữa ăn trong cái chuyến săn đêm qua. Trời ơi, tao mệt quá, tao ăn no quá, tao gãi cái cổ tao cái coi. No ơi, no quá, trời no rồi. Ai làm gì làm, không quan tâm nữa. Giống y chang một con mèo. Còn sư tử cái bên đây nói trời ơi, nãy giờ chồng tao ăn nay, nó ăn xong mà tao mới được ăn, tao tức quá, tao ngồi tao ăn đây, tao cắn vô mình. Cái con này giống như cắn vô mình chồng tao hả? Nó ăn no nó nằm, nó cũng không xé thịt cho tao nữa, tao tức quá, tao phải cắn mạnh hơn nữa. Thật ra cái khoảng cách đó mọi người, khoảng cách của mấy chiếc xe này tới mấy em sư tử gần lắm, chắc kiểu 4-5 mét gì thôi à. Cái bộ xương này là vừa còn mới luôn mọi người sẽ nhìn thấy cái chân này nó vẫn còn thịt tươi và vẫn còn cái màu máu phía trên. Khoai không biết cái đăng cái này lên có bị YouTube đánh gậy không nữa, nhưng mà mình nhìn mình thấy kiểu đúng nghĩa là kiểu sự sống và cái chết giữa công viên hoang dã luôn á. Và đột nhiên cả đoàn xe bị bao vây bởi một đoàn báo đốm. Rất nhiều những cái con báo đốm đến gần những chiếc xe của khách du lịch. Hello. Đến đây đi em báo. Anh đang đợi em nè.
Tới xe nè. Tới gần anh hơn đi. Lại gần anh hơn nữa đi. Đừng có cắn anh là được. Ôi, nó tới gần thẳng chỗ Khoai luôn. Ô, thẳng băng luôn. Không có một cái sự nao núng nào hết. Ủa anh ơi. Nó dừng lại rồi. Nó tới gần kìa. Sao còn xịt vậy? Oh my god, it's so close. Is it safe? Khoai nghĩ là nó đang xin ăn á. Thường có thể là nó biết là mấy cái xe này có đồ ăn hay sao á. Đúng rồi đây. Trời chạy gì vậy? Trời ơi. Và những chiếc xe này chắc chắn là phải bỏ chạy rồi mọi người. Vì tiếp cận quá gần mấy em báo đốm cũng nguy hiểm. Mấy chiếc xe này cũng không có lưới an toàn hay là rào chắn bảo vệ gì hết, trống trơn à. Và đột nhiên từ xa xuất hiện mấy em nai ở trong bụi lùm. Thì ra là mấy con báo đốm này đang đứng xung quanh cái lùm này để phục kích bầy nai kia. Không biết có thành công hay không, nên là nguyên nhóm quyết định là ở lại đây để mà quan sát. Mấy con chim mỏ đỏ kêu càng ngày càng lớn để báo động cho mấy em hươu em nai đang có nguy hiểm tới gần. Em báo đã không săn được cái gì hết. Trời ơi, nó kêu là tao chạy nhanh quá, không được kịp, tức quá. Không kịp săn cái gì hết, tại mấy cái ông này đậu xe xung quanh làm cái con hươu nó sợ nó chạy mất. Đang sát chỗ Khoai luôn. Wow. Mọi người sẽ thường thấy ở trên lưng của mấy con linh dương, mấy con nai, con hươu á, là sẽ có mấy con chim nhỏ nhỏ. Nó hay đậu lên đó để mà nó ăn mấy con ký sinh trùng. Nhưng mà tụi nó cũng có một cái cách cộng sinh với nhau, là ví dụ nó được ăn ký sinh trùng từ con linh dương, nhưng mà đổi lại khi mà mấy con chim nó nhìn thấy những con thú săn mồi, con sư tử hay con báo, thì mấy con chim sẽ bay lên và kêu không, có thể nó sẽ không kêu thấy ghê như vậy. Nhưng mà đó cũng là một cách nó giúp báo động cho mấy cái đàn linh dương, mấy cái đàn hươu để biết được là kẻ săn mồi đang tới. Hay ha, một cái kiểu cộng sinh mà có thể giúp nhau. Nhưng mà đúng là ở trong tự nhiên như vậy, mấy cái con sư tử, mấy con báo nó phải nỗ lực hơn nhiều để mà có được thức ăn á. Tại vì Khoai coi mấy cái chương trình về động vật hoang dã hồi xưa là nếu mà mấy con báo mà nó quá đói thì nó sẽ không còn sức để mà rượt theo những cái con mồi nữa, và một lúc nào đó nó sẽ chết. Nên là bắt buộc nó phải săn được mồi trong lúc mà nó còn đủ năng lượng để nó chạy. Tất nhiên là có thể là tụi nó sẽ sống theo bầy đàn, tụi nó sẽ săn mồi theo nhiều chiến thuật khác nhau. Nhưng mà mấy con hươu, con nai, mấy con linh dương tụi nó cũng đâu có vừa, tụi nó chạy nhanh như quỷ vậy đó. Để mọi người sẽ thấy có một cái clip nó vụt qua như một tên lửa. Cho nên là mấy con báo này mà không có kỹ năng lựa chọn con mồi tốt, lựa những cái con mồi yếu trong đàn để mà rượt á, mà rượt ngay cái con mà có sức chạy nhanh mà khỏe, thì coi như là công cốc, mất năng lượng, không có được thức ăn và có nguy cơ chết đói. Sau khi mà săn mấy con hươu con nai không thành công thì mấy em báo bắt đầu để ý tới đàn linh dương đầu bò. Cho nên là nguyên cái đoàn xe này theo chân mấy em báo này để đợi cái cuộc săn đuổi tiếp theo. Khi mà Khoai có cơ hội được quan sát mấy em báo này á, thì Khoai thấy cái đàn báo này cỡ 4 con. Một con báo mẹ lớn, giống như đầu đàn mọi người, và 3 con báo con nó vừa mới lớn lớn hơi hơi thôi. Đó, và tụi nó sẽ cùng nhau phân chia vị trí để mà rình rập. Nó cũng sẽ tổ chức những cái chiến thuật để mà có thể bắt được một cái con linh dương đầu bò yếu thế nào đó trong đàn. Mấy con báo nó đang tới gần xe của Khoai. Nó đang quan sát. Tụi em tới đây làm gì? Anh đâu có làm gì em đâu. Khoai đang ở rất gần con báo mọi người, nó nhìn Khoai luôn. Chào em đi đâu đó?
xem lại đi vô cái chỗ này. Cả nhà báo cứ đi qua đi lại, và mục tiêu chính vẫn là quan sát cái đàn linh dương khổng lồ này. Và hình như là đàn linh dương đầu bò cũng cảm nhận được nguy hiểm, cho nên là tụi nó không có đứng yên gặm cỏ nữa, mà nó cứ di chuyển liên tục để mà tìm một cái chỗ nào đó an toàn hơn. Mấy em chim mỏ đỏ thì nó cứ kêu rùm trời để báo động, và mọi người thì cứ đứng xung quanh đây để mà quan sát mấy em linh dương đầu bò cũng như là mấy em báo. Đó, mấy con chim nó bắt đầu kêu, càng ngày càng kêu lớn. Có nghĩa là nó đang thông báo cho mấy cái con linh dương này là mối nguy hiểm đang tới. Mấy đứa bạn bay phải cẩn thận. Công nhận là mấy con chim này hay thiệt, một cái mối quan hệ cộng sinh mà mọi người sẽ có thể quan sát được ở nơi đây. Rồi, nó hết kêu rồi. Đó, rồi. Ui, không biết nó bắt được con nào không nữa. Cuối cùng thì đàn báo cũng đã thành công tách bầy được một em linh dương đầu bò. Nhưng điều bất ngờ lớn nhất là mấy em báo đứng ngắm nhìn thôi, chứ không có được theo cái em linh dương đầu bò bị tách đàn này. Cỡ 15-20 phút tiếp theo đó thì cả đàn báo này tổ chức thêm nhiều cuộc tấn công nữa. Nhưng mà hầu như cuộc tấn công nào cũng thất bại. Và mấy em linh dương đầu bò thì giống như là đang trêu ngươi mấy con báo vậy đó, chọc tức vậy. Tại vì mọi người sẽ nhìn thấy á, tụi nó giữ khoảng cách với con báo nè, cách chắc cỡ 10-15 mét à. Tụi nó cũng nhởn nhơ đi qua đi lại, dạo qua dạo lại trước mặt mấy em báo, gặm cỏ thoải mái và không có một điều gì sợ sệt mấy con báo này nữa. Mấy con báo giống như là đã mệt quá rồi mọi người, và cũng trưa nắng rồi, nên bỏ cuộc, coi như là bữa săn trưa nay thất bại. Cả gia đình cùng nhau ngồi lại ngắm nhìn về phía đồng cỏ xa xa, không biết chiều nay ăn gì, miễn đừng có ăn thịt mấy du khách lại được nha mấy em. Mấy du khách nhìn thấy mấy em báo chạy gần lại xe là ai cũng tranh thủ chạy đi, tại cũng sợ thiệt chứ bộ. Và cũng xin được chia buồn cùng mấy em báo, trưa nay không có gì ăn thì Khoai xin phép đi tìm một cái bóng râm nào đó để mà mình cùng nhau ăn trưa. Sau cỡ nửa tiếng 40 phút đợi thì em báo đốm em đứng yên một chỗ, em không làm gì hết, rời đi thôi mọi người, chứ không có đợi nữa. Ồ, ảnh vừa mới đậu lại một cái gốc cây lớn mọi người ơi. Breakfast here. Và đồ ăn sáng đã được chuẩn bị sẵn trong một cái túi. Mấy cái đoàn xe kia cũng bắt đầu đi kiếm chỗ để mà ăn trưa rồi. Cái gốc cây nhìn đẹp lắm mọi người, nhìn nè. Những cái hoa văn trên cây này lại gần xíu xô. Wow, đẹp ha. Và nguyên một cái cây cổ thụ mát rượi luôn, chúng ta có thể nhìn thấy. Cảm giác không khí thật trong lành và dễ chịu. Chỉ có điều là đứng ở đây ăn thì cũng hơi sợ sợ. Báo nó sát bên kia, hồi nó mà tới đây hả là mình sẽ ôm đồ ăn, mình nhảy lên xe, mình bỏ chạy. Ồ, có ly, có đồ đầy đủ hết giờ. Nước nóng mọi người, hot water. Thank you. Oh, thank you so much. Trà túi lọc. Cảm giác cũng dễ chịu lắm mọi người. Thời tiết mát mẻ, nắng thì ấm. Xong mình được đậu xe dưới cái gốc cây cổ thụ ở đây. Rồi có một bữa ăn trưa, có trà nóng, nghe âm thanh. Đồ ăn của chúng ta trong mấy cái hộp này, mỗi người được một hộp mọi người. Sao nhìn đơn gì sơ quá vậy? Một trái chuối, 2 cái trứng, bánh mì và pancake. Không?
Không phải chapati đâu. Pancake. Pancake. Còn nóng không? Lạnh ngắt rồi. Còn cái này là xúc xích. Khoai hả? Xúc xích. Nghe cái thân cây giống như trong truyện cổ tích vậy. Nó có những cái hoa văn rất đặc biệt. Wow, một cái gốc cây cổ thụ bự. Gọi là ăn sáng chứ thực ra là giống ăn trưa quá ha. Đồ ăn sáng. Nhưng mà tới 10 giờ mới được ăn. Không hiểu sao ta cho 2 cái trứng, 1 cái xúc xích được luôn á. Đầu gói mà không đủ cứng. Đây nè, em đập cho. Đây nè. Em đập đầu gói nhanh lắm anh. Đây nè. Ấy da đau á. Đây em đập cho. Giống đang đi picnic dã ngoại không mọi người. Có 2 cái trứng, 1 cái xúc xích, 2 miếng bánh mì, 1 trái chuối, có trà cà phê. Trứng nó béo, nó ngon, thêm xíu muối thôi mà Khoai thấy nó ngon thiệt sự. Quá đói bụng, ăn gì cũng thấy ngon hết á. Khoai đặt nguyên chiếc xe này nguyên ngày luôn. Và anh này anh sẽ chở Khoai đi buổi sáng cho tới buổi chiều, cho tới tối luôn. Nếu mà mọi người tới đây á, thì mọi người có thể liên hệ khách sạn mọi người ở để đặt nè, hoặc là những công ty dịch vụ đặt tour, người ta đều có thể hỗ trợ mình đặt những xe này. Một cái kinh nghiệm là mọi người có thể xin người ta là hình ảnh chiếc xe mà mình được đi á, người ta có thể gửi mình qua WhatsApp. Cái xe của Khoai hôm nay có một cái nhược điểm là nó không có cái mui trên đầu, không có cái che nắng á, nên mà tầm mà trưa 11, 12 giờ mà mình đứng ở đó mình quan sát mấy con thú là nắng nó chói vô mình rất là dễ bị say nắng. Nên rút kinh nghiệm là mốt Khoai sẽ đặt mấy xe kia kìa. Đó. Mấy xe kia nó có cái đồ che. Rồi giờ mình tạm biệt cái gốc cây đẹp đẹp, mình sẽ di chuyển tiếp. Phía bên tay này của Khoai là một cái đàn linh dương đầu bò và tụi nó đang băng qua đường. Mọi người sẽ thấy tụi nó lúc nào cũng sẽ di chuyển theo đàn. Trước mặt Khoai có một cái đám cháy. Có thể đám cháy đó là mấy cái cỏ nó bị khô rồi nó cháy đó mọi người. Mình sẽ đi tới đó coi thử xem sao. Cảm giác là mình chạy giữa một cái cánh đồng rộng lớn. Xung quanh có rất nhiều loài động vật hoang dã. Wow, kiểu đúng nghĩa là một cái trải nghiệm mà phải có một lần trong đời mọi người. Không thể thay thế được bằng cách đi safari hay những cái công viên quốc gia khác, mà mình phải đến những công viên hoang dã như vậy mới có thể trải nghiệm được. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới dòng sông Maasai, dòng sông có rất nhiều loài động vật hoang dã khác. Ở đó có cá sấu, ở đó có hà mã. Nếu may mắn thì chúng ta có thể thấy được tê giác ở đó và có thể thấy được những cái đàn linh dương đầu bò băng qua sông. Và đó cũng chính là con sông chính ở nơi đây. Mọi người biết vì sao công viên này tên là Masai Mara không? Masai tức là lấy theo tên của bộ lạc Masai rất nổi tiếng và rất đặc trưng ở vùng đất này. Còn Mara có nghĩa là lớm đốm, là ám chỉ những cái màu sắc đặc trưng trên những cái cánh đồng cỏ này, cho những cái màu da của những con vật nơi đây. Đó là lý do mà cái tên Masai Mara ra đời. Sau khi mà tới dòng sông Masai xong, chúng ta sẽ cùng nhau tới một ngôi làng của bộ lạc Masai nữa. Mọi người đợi Khoai xíu nha.
Mọi người có thể nhìn thấy người ta đang xếp hàng để coi con sư tử lúc sáng mà mình coi á. Giờ Khoa đang đi qua lại cái đoạn lúc sáng. Trời ơi, một đoàn xe dài xếp hàng để có thể được nhìn em sư tử. Em sư tử này thiệt là ngầu quá đi mà. Dù đã coi lúc sáng rồi nhưng mà thấy nhiều người xếp hàng quá nên Khoai cũng tò mò. Khoai quyết định là mình vô xếp hàng, mình coi tiếp. Trời ơi, ngủ trưa có một xíu mà quá trời người ngắm. Trong cái bụi đó có tới 2 em sư tử cái đang nghỉ trưa và tụi nó đang nằm ở dưới cái lùm cây này để cho mát mẻ. Tại trưa thì sẽ nắng. Nó thở dữ lắm luôn á, mà xung quanh nó ruồi bu quá chừng. Khoai nghĩ là chắc là do thứ nhất là nó không có tắm nè, thứ hai nữa là do ruồi nó bu vì nó ăn cái máu dính mặt á, nó không có rửa miệng, thành ra là bị mấy con ruồi bu. Cho nên là kinh nghiệm là chúng ta phải rửa miệng sau khi ăn uống, rửa tay rửa chân sạch sẽ sau khi ăn uống, và chúng ta phải tắm rửa mỗi ngày để không bị ruồi bu giống như 2 em sư tử này nha mọi người. Mọi người sẽ nhìn thấy có những cái cây xanh xanh nè, những cái chỗ mà nhiều cây xanh thì sẽ là nơi của voi và trâu đang cư ngụ. Thức ăn của tụi nó ở gần những cái nơi đó, chứ tụi nó không có ăn nhiều cái cỏ mà cháy như ở chỗ bằng phẳng cao cao này đâu. Nguyên một cái đàn voi luôn. Lắc quá đúng không? Một con voi đang ăn cây, ăn cỏ. Phía bên đây có một con nữa, nó cũng đang cặm cụi, nhai cỏ. 2 em luôn. Mà trưa nắng vậy mà tụi nó vẫn đứng đó mà gặm cỏ. Ồ, con đó con trâu em. À, con này con trâu, con gần này là con trâu nè. À, con trâu mà mình tưởng con voi. This buffalo. Yeah, this one is buffalo. Buffalo. Yeah, and the other side is elephant. Bên đây mới là con trâu nè, con voi nè. Đi cái xe này á, cảm giác mình được hứng trọn ánh nắng mặt trời luôn mọi người. Nó không có cái mái che hết trơn. Cái khu vườn quốc gia này rộng quá, mỗi lần mà mình muốn coi một cái con gì là mình phải chạy, nhiều khi là chạy cả nửa tiếng, 45 phút mới tới cái nơi mà sinh sống của em đó. Và trước mặt chúng ta Khoai đã nhìn thấy được 4 con đó rồi kìa. Không biết mọi người thấy rõ không chứ Khoai thấy nó hơi nhỏ xíu trên màn hình. Xa lắc. Xa quá, chiếc xe đang chạy lắc quá, Khoai không có lấy cái máy ảnh kia để zoom lên được. Mấy em hươu cao cổ này nổi bật lắm mọi người, tại vì người nó cao, nó dài, xong rồi cả cái đồng không mông quạnh cái nó nổi bật lên trên. Thành ra đứng từ xa mà cách cả mấy cây số là Khoai đã nhìn thấy được mấy em đấy rồi. Wow. Chúng ta đang có một sự cạnh tranh ở đây. Có 2 chiếc xe này cũng đã phát hiện ra 4 em hươu cao cổ và đã đến đây trước mình. Do hồi nãy mình đi ngang qua bờ sông á, mình đi coi mấy em voi á, thành ra là mình từ ở dưới bờ sông lên nó hơi chậm, không có nhanh bằng mấy bạn này đi bằng đường bằng phẳng, nên là mình đã bị mất cơ hội là người đầu tiên. Chào em, chị em hươu cao cổ. Đây là hươu cao cổ của Masai Mara. Ở Kenya có nhiều giống hươu cao cổ khác nhau và tụi nó sẽ phân bố và sống ở những cái khu vườn quốc gia, những khu vực hoang dã khác nhau. Đi bộ lên trên kia rồi mọi người. Wow. Mấy em hươu cao cổ này Khoai thấy cũng không phải là quá cao đâu. Bữa hổm Khoai đi vô cái trung tâm bảo tồn hươu cao cổ, Khoai thấy mấy cái con kia còn bự hơn nữa. Con này cũng cao hơi hơi à. Đâu? Trời, con này hư quá, tự nhiên đi cắn đít trước mặt người lạ. Mambo, hello. Và hươu cao cổ ở Kenya cũng có nhiều loài khác nhau sống ở những cái khu vực hoang dã hay là vườn quốc gia khác nhau. Người ta hay phân biệt bằng cái hoa văn trên người nó, có hoa văn cái lông trên người nó có hoa văn khác nhau thì là cái giống khác nhau, với lại cái chiều cao của nó cũng sẽ khác nhau nữa, tùy vào vùng đất mà tụi nó sống. Ở cái khu vực mà kiểu cái đồ ăn của tụi nó là những cái cây thấp á, thì cái cổ của nó cũng sẽ không quá cao. Còn có những cái con mà sống ở những cái nơi mà thức ăn phải ở trên cao này thì cái cổ của tụi nó sẽ dài hơn. Cái mặt nó ngu quá. Nó nhìn kìa. Hello. Khoai thấy cái con này tự nhiên cái đuôi nó dựng thẳng lên mọi người, không biết nó định làm gì á. Ê em, anh đang quay phim em đó, đừng có làm chuyện này bậy bạ trước mặt khán giả nha. Cái đuôi đẳng băng ra luôn. Nè em ơi, em định làm gì đó. Anh đang quay phim đó, anh đã cảnh báo rồi. Ủa làm gì làm nhanh đi trời, sao cái đuôi thẳng băng nãy giờ mà chưa làm vậy? Đi thôi. Đây chính là một cái nơi có tầm nhìn ra khung cảnh rất đẹp. Và chúng ta sẽ đậu lại đây để mà ngắm cảnh một chút nha mọi người. Wow.
Người ta xếp đá quá chừng luôn kìa. Có một cái view ngắm cảnh ra phía xa. Không biết ai là cái người xếp đầu tiên tạo thành một cái phong trào xếp những cái cục đá chồng lên nhau ở nguyên cái khu này. Hồi lúc sáng á, lúc mà tầm 9 giờ mấy 10 giờ lúc mà mình ăn á, thì Khoai cứ nghĩ là trời, biết vậy mình book nửa ngày thôi là đủ đi rồi. Tại vì thấy đi nửa ngày mà thấy hầu như đầy đủ những cái con mình mong muốn rồi. Nhưng mà bây giờ là 1 giờ chiều rồi thì Khoai cảm giác là đúng là nửa ngày không đủ thiệt. Tự nhiên đứng yên chỗ đẹp quá vậy. Wow, ngầu quá vậy. Hello em, xin chào. Xin chào em. Trời, ngầu ghê thiệt á. Anh đứng ở trên cao. Nhìn là biết đầu đàn luôn á. Mọi người có thể nhìn thấy nước nó đang lấp lánh. Và có những cái xe người ta đang đậu ở trên con sông đó. Ở xa xa kia Khoai thấy chắc là cả trăm chiếc xe luôn mọi người. Người ta đang đậu ở trên đó để người ta ngắm mấy em linh dương đầu bò băng qua sông. Thường băng qua sông thì dưới sông sẽ có cá sấu á, nên là cái khung cảnh này nó kiểu rất là hồi hộp. Thành ra là ai cũng muốn ra đây để mà nhìn ngắm cái khung cảnh này. Bên trái của Khoai chính là dòng sông Mara. Sông Mara là dòng sông mà hầu như mấy cái loài động vật ở phía nam di cư qua phía bắc, hoặc từ phía bắc di cư về lại phía nam đều phải băng qua. Và dòng sông này tới cái mùa mưa nước rất chảy xiết và có cá sấu, cho nên là hầu như rất là nhiều những em linh dương bỏ mạng lại nơi này. Và mọi người tới đây mọi người sẽ nghe được cái mùi rất là đặc trưng từ xác chết. Mình sẽ đi lên phía bên kia để coi mấy em này băng qua sông ra sao. Trời, hà mã quá trời, hà mã luôn. Hạ kế bên cá sấu gì mà không bị gì đâu. Cá sấu đâu ăn, đâu cắn hà mã đâu. Wallabies dead in the inside of the water. Wallabies dead. Dead. Many wallabies inside of the water dead. Yeah. You see? Mọi người có thể thấy những cái xác chết nè. And bad smelling. Yeah. Anh nói là rất là mùi, rất là thúi, tại vì có nhiều xác chết. Nhiều xác chết lắm. Mấy cái con này nó băng qua cái dòng sông này và nó bị cá sấu ăn thịt, hoặc là bị chết đuối, hoặc là bị nước cuốn trôi. Thành ra là xác chết dọc dòng sông này nhiều và cái mùi hôi rình nè. Những con mà mong muốn băng qua bờ để mà trong cái hành trình di cư của mình phải để xác lại trên dòng sông này. Phía bên đây cũng vậy, đây cũng là một xác chết. Bên kia cũng vậy, đây cũng là một xác chết. Dòng sông Mara chính là ranh giới mà các loài động vật nơi đây phải băng qua mỗi cuộc di cư. Đây là một dòng sông rất nổi tiếng ở khu vực Masai Mara. Trước mặt chúng ta là một cái điểm tập trung rất là nhiều những chiếc xe. Khoai nghĩ là ở đây là một cái view để mà nhìn mấy cái loài động vật băng qua sông hay sao á, mà bà con cô bác đậu xe dọc hai bên bờ luôn. Nhiều lắm.
mấy cái loài động vật sẽ băng từ đường này qua và tụi nó sẽ đi qua cái lòng sông ở phía đó. Mọi người sẽ thấy tụi nó đang đi bộ kìa, mấy em linh dương đầu bò và ngựa dằn nữa. Nó đang phía sau những cái dãy xe, không biết mọi người thấy rõ không? Chết rồi, mình tới trễ mình không có kiếm được chỗ để mà đậu rồi. Mà ở cái khu này người ta quy định là cũng không có được ra khỏi xe luôn, tại vì nguy hiểm. Bên ngoài xe có thể gặp sư tử hoặc là báo hoặc là cá sấu. Mình không có cho khách du lịch ra khỏi xe nên mình chỉ đứng ở trên đây nhìn được thôi. Hai bên xếp hàng lại chừa một cái con đường đủ cho mấy em linh dương, mấy em ngựa băng qua sông. Ôi mấy em tập trung ở bên bờ kìa. Giờ làm sao coi được ta? Chắc phải kiếm cho nào đậu đẹp đẹp chứ. Ủa là dần rồi đấy. Ở đây cũng đâu thấy gì đâu. Ủa anh đậu ở đây thiệt luôn rồi. Ở đây cũng không thấy được gì hết. Ủa? Tất cả mọi người cùng nhau đến cái địa điểm này. Ai cũng muốn giành cái bờ sông hết mọi người ơi. Cho nên là ai cũng muốn nhào tới đây. Bên kia kìa, bên kia kìa. Thấy không? Rồi chúng ta bị che rồi. Rồi xong. Trời ơi, gì giống như đi đánh giặc vậy em thấy không? Thôi hết hồn. Bên kia đảo vậy? Cái bên kia ngắm đảo luôn á, bên kia ít người, ít cạnh tranh. Tự nhiên cái tất cả mọi người đều ào ra bờ sông. Cái khoảnh khắc mấy em này băng qua sông trong tích tắc 5-10 giây à. Quay chưa kịp gì luôn, không biết nãy quay kịp không nữa. Kiểu giống như là mấy em ngựa dằn, mấy em linh dương sẽ cùng nhau đứng trên bờ và sẽ đợi. Xong rồi mấy em nó sẽ ào qua một cách dứt khoát và nhanh chóng. Tại vì nếu mà đi chậm chậm nhiều khi cá sấu nó để ý. Và trong tích tắc khoảng tầm 15 giây là tụi nó đã qua bên kia bờ sông hết rồi. Và khi tụi nó vừa ào xuống bờ sông thì tất cả những chiếc xe này đều ào tới để mà được ngắm nhìn cái khoảnh khắc đó. Nghĩa là mọi người cùng nhau chờ đúng cái khoảnh khắc đó thôi. Mà sao hay quá vậy, sao anh biết mà anh ào cái ào quá vậy? Mà mình ào đầu tiên luôn á, mình vô ngay chỗ đầu tiên luôn á. Cái anh này anh có kinh nghiệm ha. Bây giờ thì tất cả mọi người sẽ cùng nhau sắp xếp lại và tìm chỗ trống đậu xe trở lại mọi người, để chờ cho một cái đợt qua sông mới. Nguyên tắc ở đây là phải chừa khoảng trống để cho mấy em qua sông. Xong mấy em vừa ào qua mình lại ùa vô nhìn. Trời ơi, cái gì đâu mà giống như đi bắn súng đánh giặc. Đi đánh lộn á mọi người. Cái kiểu phải ai nhanh chân thì sẽ được nhìn, còn ai chậm chân thì sẽ nghỉ nhìn. Hồi nãy mình nhìn được 2 giây quá. Đây, và đây chính là mấy em đang chuẩn bị qua sông đợt kế tiếp. Thực sự luôn, mấy anh tài xế rất là nỗ lực để mà chúng ta có thể có một cái chỗ đẹp và ngắm nhìn được khoảnh khắc này. Rồi, tất cả mọi người đều xếp hàng và chuẩn bị nhìn màn trình diễn của mấy em ngựa dằn. Rồi, từng tốp một mấy em đang bắt đầu xuống bờ sông mọi người. Và xe xuất phát. Đừng chờ xíu đi anh. Chờ xíu mà anh chạy nhanh quá là nó sẽ sợ, nó không dám xuống đâu. Đây, nguyên đàn đang đi nối đuôi nhau để mà xuống sông. Ai cũng muốn giành chỗ hết. Trời ơi, giống đang coi chiến đấu của em. Chuẩn bị đua. Ơi, bên kia có mấy người lùi vô rồi. Mình cũng phải xuất phát. Cái này giống như là đuổi mấy em này xuống sông nha mọi người. Nó hơi kỳ ha. Không được rồi, thất bại rồi. Ê, em chuẩn bị quay xuống.
Thấy không? Sao? Kia. Dạ dạ. Thật ra dòng sông này nó cũng không quá rộng nên là mấy em này em đi qua sông nhanh lắm. Chỉ có sợ là có cá sấu đứng đợi thôi mọi người, chứ không có cá sấu thì mấy em này qua cũng rất là an toàn và nhanh chóng. Thật ra mọi người Khoai thấy cái cách mà coi mấy em này đi qua sông nó hơi bạo lực á. Khoai mà là người dằn chắc Khoai hết hồn xỉu luôn. Kiểu đang bình thản tôi đang đi bộ qua bờ sông, chuẩn bị đi xuống bờ sông để chạy qua cái đống xe ùa tới, hết hồn hết vía luôn. Nên là nó cũng ít nhiều ảnh hưởng tới tâm lý tâm trạng của mấy em này mỗi lần qua sông. Với lại phải công nhận là cái dòng sông này nó không có quá rộng, nó hẹp. Thời gian qua sông cũng nhanh nhưng mà cái vách đá nó thẳng đứng á, nên là rất là dễ leo lên rồi trượt chân xuống. Với lại nó có cá sấu nữa. Thành ra là rất là nhiều em qua sông giữa chừng phải bỏ mạng lại chỗ này. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tới làng của bộ lạc Maasai. Bộ lạc rất phổ biến ở nơi đây, là một bộ lạc bán du mục và người ta chuyên chăn nuôi bò mọi người. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau lại đằng cái cây kia để mà ăn bữa trưa. Gọi là bữa trưa nhưng bây giờ là 2 giờ chiều hơn rồi mọi người. Đâu thì xuống cái lỗ này coi có con gì không. Hồi nãy em thấy có một cái con gì đó. Ủa sao nó có túm lông vậy? Ôi có xương nữa. Gì ghê em. Trong cái lỗ này có xương mọi người. Xong rồi có cái lông nữa. Không biết nữa nhưng mà anh nghĩ là... anh nghĩ là cái hang con gì á mà nó ăn xương tha đó trời. Thấy ghê quá. Thì đứng ra đi hồi nó lại nó lên nó ăn mình luôn á. Trời ơi. Tự nhiên cái thấy cái gốc. Yes, thấy cái gốc cây này hết lãng mạn mọi người. Có xương rồi có tùm lum ở dưới cái hang đó. Thank you so much. Có trái cam. Trái cam với lại hình như cái này giống cái đùi gà vậy. Đồ ăn đây người ta gói vui quá. Ủa cái đùi gà. Ủa khoai tây chiên. Mình đổ ra luôn đi ha. Này là cái bánh samosa quá. Đúng luôn. Nãy giờ. Rồi xong. Đùi gà này được chiên sơ, xong rồi người ta áo qua một cái lớp sốt giống như sốt cà ri, có thơm thơm mùi nghệ mọi người. Bữa trưa của Khoa cũng đơn giản à. Này điểm đặc biệt của cái đùi này là gà ta, nó dai mà nó khô với nó nguội lạnh sao á, nó khô quéo à. Từ sáng tới giờ. Bánh samosa gói theo kiểu hình tam giác giống samosa ở Ấn Độ hoặc là giống sambos ở Madagascar, một cái loại bánh rất là phổ biến ở châu Phi. Nhân đậu xanh và nồng mùi masala. Trời ơi, đậu xanh không có thịt luôn. Đang đứng ăn cái đó, hai con kền tới mọi người. Tụi bay định giành đồ ăn của tao hay gì? Rồi nó đứng ở đó nó cứ chờ Khoai. Hoặc là nó chờ để ăn thịt mình, hoặc là nó chờ mình ăn thịt xong chừa xương cho nó. Nhưng không, nguyên tắc động vật hoang dã là không nên cho ăn. Đố mọi người vì sao? Tại vì nếu mà mình đi tới những cái nơi bảo tồn hoang dã như vậy mà mình cho động vật hoang dã ăn đó, thì tụi nó sẽ có một cái thói quen là nó thấy người và nó nghĩ là có đồ ăn á, nó sẽ lại mình hoài. Thì những cái người mà săn bắt trái phép người ta có thể lợi dụng cái việc cho ăn đó để mà người ta bắt mấy con đó. Sau khi mà ăn uống no say rồi thì Khoai sẽ rời khỏi công viên hoang dã và thẳng tiến tới làng của người Maasai. Nhưng mà có một điều lạ là khi mà Khoai ra khỏi cổng công viên hoang dã rồi nhưng người ta vẫn chưa thu tiền của Khoai. Vậy là 200 đô một người một ngày. Tiền vé này khi nào sẽ thu? Ủa, mình không phải trả tiền hả? Chừng nào mới trả ta? Khoai vừa mới đi ra khỏi cổng và rời khỏi công viên Maasai. Nhưng mà có một cái điều rất bất ngờ là mấy anh bảo vệ đó không có thu tiền 200 đô một ngày một người. Khoai không biết là người ta quên hay là vì cái tiền này sẽ được trả riêng cho anh chủ khách sạn dẫn tour, hoặc là trả cho cái người lái xe ngày hôm nay. Và nếu như vậy thì Khoai không nhận được một cái biên lai nào hết. Thì cái vé này nó có thật sự là được xuất hay không? Ở bên Kenya, cái việc mà người ta gian lận, người ta tham nhũng cái tiền vé vào cổng các cái khu công viên á, nó rất là nhiều. Mà Khoai thấy bất ngờ là
tại sao mình lại không có trả ngay cổng, không có xuất vé, không có hóa đơn, không có cùi vé. Một hồi nữa nếu mà về nhà Khoai sẽ hỏi cái anh chủ khách sạn coi sao rồi Khoai báo mọi người nha. Ở trước mặt mình có một con lừa. Con lừa nó đang đi qua đường, 2-3 con luôn. Chắc mấy con lừa này người ta dùng để thồ đồ, chở đồ. Mình đang đi qua một cái thị trấn nhỏ và cái làng Maasai nó sẽ nằm ở trong cái khu ngoại thành của thị trấn này. Nơi đây Khoai thấy rác cũng nhiều mọi người, rác ở khắp nơi. Ở đây nhiều bộ lạc lắm, nhiều ngôi làng nhỏ như vậy và người ta làm du lịch đó. Mọi người có thể đặt yêu cầu với lại cái anh lái xe, anh sẽ chở mình tới khoảng 20 đô cho một người. Khoai đang thấy có rất nhiều những cái áo màu đỏ đỏ lốm đốm ở đằng xa. Màu đỏ chính là trang phục màu đặc trưng của người dân Maasai. Wow. Welcome. We here? Yeah, Yeah. Soba. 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 Yoro. Yambo, soba. Sambo. Soba. Soba. Yeah. Soba. My name is Masek. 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 I'm the guide for the village. Yeah. So we have two brothers here. Yeah. This one for the name for Nambaso. Nambaso. This one for the chief Yeah. for the village. Do you know for this one? This one for the male. It's made by Which animal? Cannot touch. animal. Which animal? Which animal? Which animal? Horse. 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 Correct. This one? Yes. Lion. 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 Lion Oh my male. god. Lion. Đó là cái bờm của con sư tử, cái da cổ á. For the Wow. male, for the lion. And usually, this one are very old. Yes. This one for 25 years ago. 25 years ago. Any kill Wow. for this one. But now, no kill. Yes. No kill. This Yeah. one for the male, for the lion. Bây giờ là cấm nha, không có được bắt sư tử để mà làm đâu. You know for this one? This is a Which animal? antelope. Antelope. This one for the mobile phone communication. How to connect? Mobile phone. Wow. Good. Because we're going to charge you 100 fee. The morning, Yes. we go to the community for the Yes. school. How much for the ticket? But for the choose for the school, uniform for the school, and pen for the school. Yes. So $20 for one person. Mình sẽ trả tiền vô cổng mọi người. Khoảng 40 đô cho hai người. Oh, it's for you. What? Yeah? No need change. 5,000. Yeah, for Ah. you. Okay. Yeah, thank you so much. Yeah. Wow. Mọi người đang nhảy một cái điệu múa chào mừng mọi người ơi. Su vô nhảy chung nè. Thật sự là không ngờ là cái màn chào đón này nó hoành tráng vậy.
Màn chào đón này thật sự quá đông người, quá hoành tráng. Và bản thân Khoai lúc đó cảm giác hơi bị choáng ngợp luôn mọi người. Và Khoai cứ kiểu theo bản năng là tiếp tục đi theo mọi người, đi theo nhịp mà mọi người đang tạo ra và hòa mình vào đám đông. Và tiếp theo sau tiết mục chào mừng, chúng ta sẽ được chứng kiến một tiết mục nhảy truyền thống của người dân nơi đây, được gọi là tiết mục nhảy cao Adumu. Đây là điệu nhảy dành cho các chiến binh ở Maasai. Sức bật càng cao và nhảy được càng nhiều thì càng thể hiện được sức mạnh cũng như là sức bền của chiến binh đó. Thường thì điệu nhảy cao Adumu này sẽ được người dân Maasai thể hiện trong các dịp lễ quan trọng, các cái lễ nghi thức hoặc là kể cả trong các lễ trưởng thành của mấy anh chiến binh. Và điều quan trọng là khi biểu diễn buổi nhảy cao này thì người dân sẽ mặc các bộ trang phục rất sặc sỡ cũng như là đeo các vòng trang sức rất là đẹp. Và mọi người nhảy thì đẹp với cao rồi, còn Khoai lang thang thì nhảy thấy ghê quá. Bà con cô bác mình coi cho vui thôi chứ Khoai tự coi Khoai tự mắc cỡ luôn á. Khoai không thể nào tin nổi cái màn chào đón này quá hoành tráng mọi người, bằng một cái điệu nhảy rất là truyền thống. Cuối chương trình chào mừng thì mấy anh này đội cho Khoai cái nón của người đứng đầu bộ lạc, được làm từ lông bờm của con sư tử. Tất nhiên là đội cho vui thôi chứ cái này chỉ dành cho người đứng đầu bộ lạc thôi mọi người. Soba. Okay. Soba. Okay, follow. Yeah, thank you so much. Soba. Oh, thank you. Okay. Soba. Okay, follow me. Yeah. Wow. Khoai đang bị choáng ngợp. Yes. Giờ thì Khoai đang đi với anh vô trong ngôi làng. Một ngôi làng mà mọi người sẽ nhìn thấy người ta xây dựng tường nhà bằng đất. So now, fast. Come in, my friend. Yeah. Like this. Chụp hình ha. Take the photo. Yeah, photo. Yeah. We film. Smile. Yes. Okay, we can. Okay. Yes. Good. This one. Yeah. This one for the houses. We took for the cow dung. The cow. Cow from the cow poop. And soil. Yeah, soil. We took for the cow. Cow poop and The soil. cow, soil Yes. and water. And then you go to Yeah. mix, and then you take like that. Yeah. Yeah. Welcome. Phân bò với lại đất người ta trộn This với nước. one. This one for the firewood, cooking for the food. Yes. Fire. This one for the firewood, cooking for the food. Đây là củi. The Yeah. lady will walk to the bush, and then they collect for this one. Together for this one. Sorry? Yeah. This one. Okay, come in. Follow me. Em cứ đứng xa xa nha, tại chỗ này nó hơi tối. Anh bật đèn flash lên ha. Follow, take for the light. Okay, Yeah. good. Có cần thêm cái đèn không ta? Can you sit here? Oh, okay. I take the light because it's so dark. Okay, listen. Yeah. I tell you, come in. Yeah. Sit. Yeah. Yeah. Oh, We have for two bed. too bad. Husband, wife, Yes. and baby. Yes. 2 years. Yeah. Or 1 year. Yeah. Another bed here for the young children. Young children. This one. Under The 2 young years. children. Yeah. Maasai fire here. Yeah. Cooking. This one for the fire. Cooking. Yes. Maasai bed.
Cow skin. This leather. Cow skin. Cow skin. Yeah. Da Some từ for con the bò mattress. mọi người. Người Yeah. ta lót làm giường. Window. Yeah, just a small window. Yeah, the small window. Yes. Not big. Yeah. Animal. Animal. Yeah, sợ thú dữ. Coming. Yes. Sometime. I got it. Yeah. Food must I eat? Yeah. Milk Milk. from the cow. Milk. Ah, Milk. No. Milk. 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 Ah, milk. Milk. Milk, yes. Milk. Blood Blood. from the cow here. Yes, blood Then from the- the cow. We're taking for the harrow. But we the have- cow don't die. No die. Not die. Survive. We go take for water, drink for the grass. Yes. And usually, meat. Meat. Masai, no toilet. Not toilet. Outside. Yes. Shower. Not River. in the river. River. Lady building for the house. Lady build a house. Lady building for the house. Lady firewood, cooking for the food. Ah, Lady water, river. yes. Lady washing for the clothes, Yeah. river. Lady looking for the baby. Man security Security. in the night. Man looking, cow. Ah, yes. Man fence for the village. Yes. Yeah. And man fire making. Giờ mình sẽ đi coi làm lửa mọi người. Không kịp bật cái đèn lên, nó hơi tối. Ở nhà đây mọi người sẽ thấy cái đường vô nhỏ xíu à. Và trước khi vô nhà nó sẽ có một cái gian để củi ngoài này. Head. Yes, thank you so much. Absolutely. Bây giờ sẽ là coi làm lửa mọi người. Làm lửa từ phân voi. Cái này là gỗ ô liu mọi người. Gỗ ô liu thì Khoa thấy thường nó sẽ có một xíu. Rồi anh sẽ có một cái. Yeah, my name Khoai. Why? Yeah. Oh, no, You from Hong Kong? no, I'm from Vietnam. Vietnam. Yeah. Wow. Wow. Anh sẽ dùng cái phân voi bên đây để mà tạo nên lửa. Xe thiệt là nhanh và khói bắt đầu bốc lên. Wow. Thơm quá vậy? Oh, wow. Đó là mà thấy bằng ai cầm Khoai đã nghe thấy mùi cháy của gỗ. Thấy có robot thôi cái này lên. Nhưng mà mình uống mà. Đấy. Tôi đúng mấy cái mình thấy nó ở đây. Dạ. Ở đây. Dạ đi. Wow. Bắt đầu lửa có rồi mọi người. Bang ay. Ngala nga mga daw. Ngayon niya laway yan. Bang ay diyan to. Di ba kana di amayo men mà. Nó sẽ ra được một cái bột màu đen đen và người ta đổ vô trong cái phần voi này và nó sẽ bắt đầu nóng. Cái bột đó giống như là một cái mụi than có nhiệt độ cao mọi người. Sau khi để vô trong cái phân voi thật ra nó rất là giàu cellulose, rất là giàu xơ, mọi người sẽ nhìn thấy khi mà nó khô nó rất là dễ cháy. Và anh sẽ bắt đầu lụm những cái cọng cỏ xung quanh nữa chất lên trên rồi thổi nhẹ. Vậy là chúng ta đã có lửa, có thể dùng để nấu nướng thức ăn hoặc là để xua đuổi thú dữ, để xua đuổi thú dữ. Wow. Wow. In Vietnam? You take home. You can practice. Yes. Practice. Okay. Next time when you come back, you're perfect. Yes, thank you. We try it. Anh cho Khoai một cái cây. Cái cây này làm từ gỗ ô liu và mình sẽ lấy cái này mình xe thật mạnh để cho nó rớt cái mùi than ra. Like this. Ôi trời ơi. Tự nhiên coi này thấy mắc cỡ quá. Tại vì lúc mấy anh làm lửa, mấy anh sẽ làm bằng cái cây mập mấy anh cầm tay nè. Còn khi mà ảnh đưa cho Khoai á, là đưa cho Khoai cái cây ốm nhách nè, mà nó còn cong cong quẹo quẹo, nó không thẳng nữa. Nên khi mà mình thử làm ra lửa thì nó lại kết quả không giống như mấy anh làm trước đó. Nó cứ kêu có két, kiểu mắc cười lắm luôn á. Giờ thì mấy anh giới thiệu mấy cái cây đồ lưu niệm. Anh nói cái cây mà anh đang cầm á là dùng để massage, để nhảy múa chứ không phải là để đánh nhau. Nên là nếu có mua thì mua về massage giùm anh. Do you like one or two? How much for one? One? Yes. 2,500. 2,500 Yeah. shilling. Yeah, shilling. This one? 2,000. 2,000. Yeah. Both like that, 4,500. 4,500. Và vì cái bộ tạo ra lửa mấy ảnh đưa cho Khoai và bán cho Khoai á, nó không có giống với cái bộ mấy ảnh làm ra lửa lúc đầu.
nên là Khoai sẽ không mua bộ đó, mà Khoai sẽ ủng hộ bằng 2 cái cây massage này. Khoai nghĩ là mua 2 cái này để ủng hộ cho làng, để mọi người quá nhiệt tình. 2 cái này là 5.000, là khoảng 1 triệu tiền Việt Nam mình. Ok, I buy 2. Okay. Vậy là mình có 2 cây massage rồi, về nhà cho mẹ massage. Ê, cái cây này nó có cái đầu nhọn nhọn nè, đấm vô chắc nó cũng hơi đau nha. Cái này phải mặc áo mới đấm được, không mặc áo đấm vô nó lủng á, lủng da đó nha. Nè, nhọn quá à. Wow. Ở đây có nguyên một cái gian hàng bán đồ lưu niệm khổng lồ mọi người ơi. Soba. Okay, looking soba. Looking something. Yeah, soba. Wow. Ở đây người ta chuyên làm hạt cườm mọi người. Wow. Oh, thank you. Người ta làm những cái đồ từ hạt cườm rất là tinh xảo luôn. Mấy cái tô, mấy cái chén cũng làm từ hạt cườm. Wow. Sao nó nhẹ, nó không giống mấy con này. Nhẹ quá ha. Ở đây Khoai không biết là có bao nhiêu khách du lịch, nhưng mà hiện tại chỉ có một mình Khoai với đàn Su thôi. Mà người ta làm một cái quầy rất là lớn bán đồ lưu niệm, bán những cái đồ mà làm thủ công bằng tay, đan từ những cái hạt cườm hay là điêu khắc. Thật sự choáng ngợp với cái ngôi làng này, từ cái lúc mà người ta chào mừng cho tới khi mà người ta bán đồ lưu niệm. Khoai sẽ mua con này, dễ thương, 300 shilling, là khoảng 60.000 tiền Việt Nam. This one? Yeah. This one? 1,000. À, 2,000. Yeah. We see at the gate is Eh. just 1,000. Yeah. There you go. The gate. 1,500. 1,500. Yeah. 1.500 là 300.000 tiền Việt Nam cho 2 con. 500. No. 3 con này 1.000 shilling. Ta-da, mình đã có 5 con thú. Người ta bán với giá 600 mọi người. Soba. Làng của người Maasai mọi người sẽ nhìn thấy giống như một cái vòng tròn này đó. Những ngôi nhà sẽ xây xung quanh. Khắp làng sẽ có những cái hàng rào bằng cây xương rồng hoặc những cái cây bụi để che chắn thú dữ. Và cái trung tâm này giống như là nơi để mọi người sinh hoạt chung. Ở đây hình như là cái nơi để chăn nuôi. Sheep and goat. Yes. Inside. Cái chuồng của con cừu, con dê mọi người. Very close. Yes. Yeah. Người ta rào bằng mấy cái cây gai ấy, cho mấy con cừu, mấy con dê nó không có chạy ra được. This one? Yeah. Acacia. White acacia. Quay kesa. Yeah. Cây này gọi là quay You know kesa. what- Hồi xưa thì Khoai nghĩ là mọi người sẽ đi theo kiểu du mục, bán du mục, nhưng mà bây giờ thì chắc là mọi người ở cố định chứ không có còn đi bán du mục như hồi xưa nữa. My father. Yes. My father we have 7 wives. 7 My fa- wives. Yeah, my father. Wow, so much. Yeah, one house, one wife. Yeah. Trời ơi, cứ mỗi cái nhà lại có một cái bà vợ khác nhau mọi người. Wow. Trời ơi, 7 bà vợ là một tuần 7 người, là mỗi người một ngày hết trời. Rồi sao mà chịu nổi, sao mà có tiền để mà nuôi con nuôi vợ nổi trời. Một người thôi là chịu không nổi rồi mọi người. Wow. Thank you. Asuli. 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 Sura. Asuli. Asuli. Bye bye. Thank you so much. Yeah. Asuli. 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 Amazing day. Yeah. Và như lúc nãy Khoai có đặt một câu hỏi á, là cái tiền vé 200 đô một ngày một người khi mà vào trong khu hoang dã này sẽ trả cho ai? Thì câu trả lời là trả cho anh chủ khách sạn nơi mình ở. Tất nhiên là tiền này chưa bao gồm 160 đô tiền thuê xe một ngày. The park, like, do they have to receive or? Receipt. You will receive it tomorrow when you go out. You will get your ticket. When we go out, we get a ticket. You have to get your ticket. Yeah. Ngày hôm sau, và anh chủ khách sạn anh nói á, là khi mà cái ngày mà Khoai rời khỏi khu hoang dã thì Khoai sẽ được nhận cái cùi vé hoặc là cái hóa đơn, cái biên lai thu tiền vào ra khu hoang dã này ngay tại cái cổng này. Nhưng mà khi mà Khoai ra, Khoai hỏi thì cũng không có cùi vé hay không có biên lai gì hết. Người ta cứ cho mình đi ra vậy thôi. Và cuối cùng thì số tiền vé 200 đô trên một người một ngày tương đương với 5 triệu một người một ngày. Mình chỉ trả bằng tiền mặt cho chủ khách sạn trực tiếp, không có hóa đơn, không có biên nhận hay là một xíu cùi vé nào hết.
Sự thật đằng sau ra sao á, thì Khoai nghĩ là mình cần thêm nhiều dữ liệu cũng như là nhiều sự tìm hiểu nữa mới biết rõ được. Nên thôi, cái này mình có sao mình nói vậy. Hẹn gặp lại Kenya một ngày khác và hy vọng là sẽ có dịp Khoai trở lại Masai Mara để mà có thể tìm hiểu nhiều hơn, kỹ hơn và có thêm nhiều thời gian để ở lại đây hơn nữa. Đợt này đi gấp quá, ở có 1-2 ngày chưa đã gì hết. Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau nha. Cảm ơn mọi người đã coi đến đây và nhớ bấm đăng ký, bấm like nếu mà thích clip này. Cảm ơn mọi người, mình là Khoai lang thang.